Carlo Ancelotti, tiến sĩ nông dân và bố già cúp C1. Carlo Ancelotti nhận bằng tiến sĩ danh dự ở Đại học Parma mùa thu năm ngoái và giờ cùng Real Madrid vô địch cúp C1. Ông luôn tự hào gốc nông dân và duy trì thành công trong hơn 2 thập kỷ. Tiến sĩ nông dân Ancelotti, Đại học Parma, một ngày tháng 10 mùa thu năm ngoái đã trao cho thuyền trưởng Real Madrid bằng danh dự về khoa học và kỹ thuật về các hoạt động thể chất phòng ngừa và thích nghi. Carlo Ancelotti đã không kìm được những giọt nước mắt vì xúc động. Chúng tôi là một gia đình có gen di truyền dễ bị cảm xúc, vì vậy trong thời điểm xúc động như vậy, việc tôi phản ứng theo cách này là điều bình thường, ông giải thích. Là người sống cảm xúc, ông cũng khóc khi những học trò Casemiro hay mới đây là Toni Kroos rời khỏi vòng tay mình ngay sau giây phút nâng cao Champions League. Ancelotti đến từ Reggio Emilia, nhưng Parma là thành phố của ông. Carletto thường nói, tôi sinh ra trong một gia đình nông dân, chúng tôi nghèo nhưng có học thức. Tuổi thơ của ông thật đẹp và ngọt ngào. Sau đó ngay lập tức là bóng đá ở Parma. Huấn luyện viên là Cesc Mandini, cha của huyền thoại Paulo, cậu bé, cậu phải ăn nhiều hơn. Kéo Carletto vào nhà hàng không phải chuyện khó, nhưng lên cân lại không dễ. Carlo chơi bóng và phát triển theo mọi nghĩa. Ông từng thử việc ở Inter Milan trên một trận giao hữu nhưng không được nhận vào đội. Bước ngoặt, năm 1979, Nils Holm, huấn luyện viên của AS Roma, đi nghỉ cùng vợ là nữ bá tước Nina. Huyền thoại bóng đá Thụy Điển dừng lại ở Parma để theo dõi cầu thủ mà ông được nghe rất nhiều. Nina, chúng ta đến sân vận động nhé, anh phải gặp một chàng trai trẻ rất thú vị. Holm không mất nhiều thời gian để đưa Ancelotti theo mình đến thủ đô, trở thành ngôi sao mới của Roma. 1,2 tỷ lei ở đơn vị tiền tệ Italy cũ, tương đương 619.750 euro thời điểm này, phóng viên, được rồi, giá cả phù hợp. Ngay từ phút đầu tiên tôi hiểu rằng mình đã ở một vị trí đặc biệt, bởi vì tác động đầu tiên mới là điều quan trọng. Carlo kể trong cuốn tiểu sử lộng lẫy của mình, tôi thích những chiếc cúp được chắp nút bởi Alessandro Osiato. Ở Roma, ông thành ngôi sao. Nhưng chấn thương khiến Ancelotti không thể dự trận chung kết cúp C1 1984 khi Liverpool chiến thắng trên loạt đá luân lưu. Mùa hè 1987, Adriano Galliani tìm đến Roma để kéo Ancelotti về Milan, đội bóng mà Silvio Berlusconi vừa mua lại. Đến cùng ông còn có Marco van Basten và Ruud Gullit. Với Arrigo xác chế huấn luyện, họ giành 2 cúp C một liên tiếp 1989 và 1990. Sau khi treo giày, Carletto theo học người thầy Sacchi với vai trò trợ lý huấn luyện viên đội tuyển Italy. Rời Azzurri sau 3 năm, ông dẫn Reggiana và tạo dấu ấn với Parma. Những kết quả tích cực ở Parma giúp Ancelotti được Juventus chọn thay Marcello Lippi năm 1999. Không thực sự thành công ở Turin vì nhiều lý do, ông được Berlusconi kéo trở lại Milan, nơi ông cảm nhận được tình yêu cùng với tất cả sự tôn trọng. Carletto quản lý, chinh phục, ra mắt và giới thiệu những cầu thủ vĩ đại nhất, các biểu tượng, quả bóng vàng. Ông chiến thắng, thuyết phục mọi người bằng hiệu quả công việc. Ông đạt thành tích tại mọi nơi, ở Anh, Chelsea, nước Pháp, PSG, Tây Ban Nha, Real Madrid, Đức, Bayern Munich, rồi một lần nữa trở lại thủ đô của Tây Ban Nha với cùng một câu lạc bộ. Chỉ có sự trở lại Italy không được tốt đẹp với Napoli, chủ yếu vì những vấn đề quá đáng từ ông chủ Aurelio De Laurentiis, người mà. Mùa hè 2023 khiến Luciano Spalletti phải chia tay ngay sau danh hiệu Scudetto. Nhưng đó chỉ là những chuyện vặt vãnh, bạn không thể làm hài lòng tất cả mọi người. Thống trị cúp C1. Mùa hè 2021, lịch sử bóng đá Italy sang trang khi đội tuyển dưới sự dẫn dắt của Roberto Mancini giành chức vô địch Euro trên sân Wembley. Cũng dịp đó, Ancelotti giới thiệu với các quan chức Real Madrid mà ông rất quen thuộc rằng bản thân mình là người giỏi nhất và phù hợp nhất thay thế Zinedine Zidane. Sau 3 năm, cũng ở sân khấu kiêu hãnh của thủ đô London, Ancelotti là nhân vật chính. Ở đó, Ancelotti đưa Real Madrid đến với danh hiệu vô địch Champions League cúp C một thứ 15 trong lịch sử. Một trận chung kết của sự điềm tĩnh và khiêm tốn, bên cạnh khả năng lắng nghe. Ông lấy ý kiến của các cầu thủ, đội ngũ trợ lý và trên hết là người con trai David. Real Madrid chuyển đổi chiến thuật và giành thắng lợi nhờ các pha lập công của Dani Carvajal rồi Vinicius. Ancelotti, người hùng của La Decima một thập kỷ trước, chiến thắng lần thứ 10, có danh hiệu Champions League thứ 2 trong 3 mùa giải trở lại sân Bernabeu. Bản thân vị tiến sĩ nâng cao chiếc cúp này 7 lần, nằm với tư cách huấn luyện viên và 2 khi còn là cầu thủ. Với ông, Real Madrid là câu lạc bộ thứ 2 vô địch Champions League cúp C1 với chỉ 2 thất bại trong một mùa giải tính trên mọi mặt trận. Sau Ajax 1971 đến 72 và 1994 đến 95. Thành công này đến chỉ nửa năm sau khi Ancelotti suýt rời Real Madrid để đến làm huấn luyện viên trưởng đội tuyển Brazil. Chủ tịch Florentino Perez thuyết phục được ông ở lại với hợp đồng đến 2026. Tôi không biết phải nói gì về Ancelotti nữa. Ông ấy làm tôi ngạc nhiên, người thầy Sacchi khen ngợi sau khi theo dõi Real Madrid vượt qua Dortmund trong bài phân tích trên ga Esta dello Sport. Không nghi ngờ gì, không có huấn luyện viên nào thành công hơn Carletto của tôi.